ដើមហេតុដែលធ្វើឲ្យ Dynamo ហ្នឹងវាមានបញ្ហាបាទសាកភ្លើងគឺត្រង់ជើងបាទផ្នែកខាងក្រោយបាទ Dynamo ហ្នឹងគឺកន្លែងដាក់បដាង Dynamo ហ្នឹងបាទវាមានបញ្ហាបាទត្រង់ថាពីមុនគឺវាឡោកអីតែគេបានស្លង់បាទគេស្លង់ដាក់ដែកម្ដុំនេះចូលដើម្បីទ្រាប់កុំឲ្យបដាងហ្នឹងវាមានសើណាបាទលុបចូលមកតែម្ដងបងប្អូនគេអាលងបាទហើយទៅបីយើងដាក់ដែកឡតស្លង់វានេះចូលហើយយើងដាក់វាចូលទៅវិញក៏យើងប្រើអត់បានដែរដោយសារតែវាអត់ជាប់នៅក្នុងអត់ជាប់នឹងទេណាអាឡតនេះណាពេលដែលវាធ្វើការវាវិលហើយអញ្ចឹងវាតបអត់ជាប់ទេណាវាតបអត់ជាប់ទេវាធ្វើឲ្យអាឡតនេះវាបាទវាឡើងមកចេញមកបាទឡើងចេញមកវាប៉ះជាមួយនឹងជើងខ្ជូងបាទប៉ះនឹងជើងខ្ជូងហ្នឹងធ្វើឲ្យជើងខ្ជូងនេះវាឆេះបងប្អូនណាឆេះខូចដល់អ៊ីសេហ្នឹងមកបងប្អូនបាទវាប៉ះពាល់ដល់អ៊ីសេហ្នឹងធ្វើឲ្យខូចអញ្ចឹងយើងមិនអាចឲ្យបន្តប្រើវាបានទេចូលតែធ្វើការផ្លាស់ប្ដូរថ្មីឲ្យបងប្អូនបាទបាទស្វាគមន៍បងប្អូនអរគ្នាមកកាន់คลิปវីដេអូរបស់ខ្ញុំបាទនៅក្នុងคลิปវីដេអូរបស់ខ្ញុំថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំចង់បង្ហាញបងប្អូនអរគ្នាបាទពី Dynamo Hyundai 2 តោនកន្លះដែលមានបញ្ហាអត់សាកភ្លើងបាទដោយសារតែមូលហេតុវាមានបញ្ហាលេចជ្រាបប្រេងបាទតាម Dynamo មកវិញបងប្អូនបាទអញ្ចឹងវាអត់ចិត្តកន្លែង First នេះបាទអញ្ចឹងធ្វើឲ្យប្រេងវាជ្រាបចូលមកខាងក្នុងនេះបានអញ្ចឹងធ្វើឲ្យជើងខ្ជូងហើយនឹង collector បាន Dynamo ហ្នឹងបាទធ្វើឲ្យវាអត់សាកភ្លើងបាទដោយសារមូលហេតុវាបាទវាជ្រាបប្រេងបាទជ្រាបប្រេងចូលមកខាងក្នុង Dynamo ហ្នឹងបាទអានេះជា Dynamo បាទដែលខ្ញុំយកមកធ្វើការដោះដូរបាទដាក់Dynamo នោះជំនួសវិញហើយយកDynamo ហ្នឹងបាទយកទៅជួសជុលវិញបាទហើយខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនអរគ្នាបាទពេលដែលខ្ញុំជួសជុលថាតើវាមានមូលហេតុអីបានជាបណ្ដាលឲ្យDynamo ហ្នឹងវាបាទលេចជ្រាបប្រេងបាទមកបានទី1យើងមើលទៅលើ First ទី2យើងមើលទៅលើបដូលរបស់វាបាទវាអាចមានបញ្ហាកលាក់បដូលក៏យើងដាក់ First ថ្មីក៏វាអត់ចិត្តដែរបងប្អូនបាទគឺយើងត្រូវមើលនៅកន្លែងហ្នឹងឯងបងប្អូនបញ្ហា2បាទតែយើងត្រូវមើលហើយយើងត្រូវមើលទៅលើបដាងមួយទៀតណាបងប្អូនបាទបដាងកន្លែងដាក់បដាងវានេះវាមានឡោកមានអីអត់ចឹងណាបងប្អូនបើវាមានឡោកក៏បណ្ដាលឲ្យDynamoមួយហ្នឹងវាលេចជ្រាបប្រេងមកបានដែរបងប្អូនបាទអញ្ចឹងDynamo Hyundai 2 តោនកន្លះហ្នឹងគឺមូលហេតុវាអត់សាកភ្លើងដោយសារតែវាមានបញ្ហាជ្រាបប្រេងបាទចូលមកខាងក្នុងបាទDynamoបាទធ្វើឲ្យDynamoហ្នឹងវាអត់សាកភ្លើងទេបាទអញ្ចឹងបងប្អូនចាំជួបគ្នានៅคลิปវីដេអូដែលខ្ញុំនឹងជួសជុលDynamoនេះបន្តទៀតបាទអញ្ចឹងប៉ុណ្្នឹងសិនណាបងប្អូនបាទបើប៉ុណ្ណឹងមកបើ5ពេកវាសាកទៅខាងតោមួយសាកញ៉ាំវិញសួស្តីបងប្អូនអរគ្នាបាទមុននឹងគឺខ្ញុំបានបង្ហាញបងប្អូនអរគ្នារួចហើយពីបញ្ហាដែលធ្វើឲ្យDynamoបាទ Hyundai 2 តោនកន្លះហ្នឹងវាមានបញ្ហាអត់សាកភ្លើងបាទដោយសារតែវាមានជ្រាបបាទជ្រាបប្រេងបាទចូលមកក្នុងDynamoហ្នឹងបាទធ្វើឲ្យDynamoហ្នឹងវាមានបញ្ហាអត់ដំណើរការសាកភ្លើងទេបាទហើយ
đâm hai để thưa oi Dynamo nắng về miền Tây Hà xã lớn cứ tròn trường này hàng còi và Dynamo nắng cứ lại đạn đàng bằng Dynamo nắng và về miền Tây Hà và tròn thà thì muốn cứ viên lào ấy để kỳ bản slong bạn cái slong đạn đầy mà đồng đấy chỗ mấy trộm của mấy ơi và đàng nó bị miền sơ đó và tại cả vừa bẹp nứng và dương prơ bán té rỉa pe clay bạn việc prơ bán rỉa pe du tế bạn đời xa tại việc đôi bón xin bón việt tề bạn chẳng cả prơ pra việc bán rỉa pe clay việc prơ bán rỉa pe du tế bạn rồi vì ở miền Tây Hà nâng mốt việc phơi oi ở lấy phơi ní bạn vì phơi nó cứ tập pre nhặt chọp thì đời xa tại vì ở Tây Hà rồi lùng cái lấy đàng vì nó thường oi ở bắt đầu nó bạn việc thời ca ở bờ tàu việc tròn lỏ việc bầu chẳng thường oi ở phơi ní vì tập pre nhặt chọp thì bạn chẳng vì chỉ được pre tam ở phơi nâng mốt các bạn hạt bọn vía cứ Tây Hà tròn cụt và trường Dynamo lại đặt vào đàng viên đó bạn vì miền Tây Hà lại nắng thưa oi ở Dynamo mới nắng về chiếc pre một bàn và nắng đầm nọ trái dương trâu ta thưa ca plak đô về bạn giờ mình bắt tỏ pro về bàn địa tế và đây nè chia bà đang bọn Dynamo nó hay là đây slong bọn kia nó đây đã trâu nó không nâng máu slong đã trâu nó hay như vậy bà đang trâu bạn đây ôi tập bà đang bạn những bánh hà nóคือđể thôi ôi ở Dynamo bạn Hyundai Piton cái làm một cái đường này bị ở xa phường thì bạn nhóm thư ca plak đô bạn trường và trường mấy hay đi vào vốn và ở trường xin bằng kế và trường xin bằng kế đấy và nên cứ nó cà ló và thì đáng cây đã trôi tới bạn việc tân trôi tới bằng vốn các bạn này và tân trôi tới bên đâu bạn tên là dương đom và đom thật cọt về bằng cái trôi là họ vốn bạn đây mùi ní bạn ní những đọ lọt đi chơi nhé lọt slong về nó chơi nhé giờ đã lục trôi vào trong nó một cái lùng đây tôi bây dương đã đây lọt slong về đến chỗ hay dương đã bị trôi từ bính có dương prơ ở bàn này để xa tay việc chuột nó không chuột nó nâng tên này lọt thế này về để về thuê cá về vườn này chẳng việc tộc bắt chuột thì đấy tộc bắt chuột tí về thuê oi ở lọt nó về và về lần màu chành màu và lần chành màu về bạc chỉ mùi nâng trường chuồng và tự bàn là trường chuồng nó thuê oi ở trường chuồng ní về trẻ con đấy trẻ khôi đó là đi xây được một con bạn thì bác của đó đi xây nó rồi khôi chẳng dương mình ai ở to pro bàn thì cho để thừa cả plak đồ tham mày bằng bồn bạn anh nó này cái slong máu về ở bàn mình rồi bị chuột anh nó về trâu ca oi bị chuột bạn này chuột nó nứng ở oi về là bột là một bàn thì ca thưa slong bẹp này cứ về bệnh hà trấn để thưa oi ở Dynamo nó về ở xa bạn về thưa ở khối IC và đánh thời khối IC nữa chẳng đại slong nó về lờ ngồi về về đó về kiện về đờ bàn nó về lờ một bình bàn chắc thưa oi ở khối IC nữa bạn bệnh hà Dynamo Hyundai Piton cái lá cứ miền tập nâng đấy hai cái đó bóng ổn đó đấy đầm nọ trái cứ dương thừa ca làm đồ và mấy và làm đồ trường mấy dương mình ai bắt to ở trường để miền Tây Hà nên bắt to thiệt bán thì bạn những video nhóm mà miền tập nâng đấy không ca ở bậc hai cái đó bóng ổn đó kia thì ở mùa hè để thổi oi ở Dynamo Hyundai Piton cái lá bạn mà trường ní việc sạc lớn bạn chẳng có bóng ở tham đàn mưa cả điểm cùng
អស់គ្នាបាទមុននឹងបងប្អូនរៀបគុំឌីឡូម៉ូទៅវិញគឺយើងទៅមើលទៅលើ quality នេះបាទមើលទៅនោះបើថាវាអត់ស្អាតអញ្ចឹងយើងត្រូវការសម្អាតវាស្អាតអញ្ចឹងបងប្អូនបាទយើងប្រាស់ខាត់យើងខាត់សម្អាតវាស្អាតបាទមុននឹងយើងរៀបគុំវាចូលទៅវិញណាបងប្អូនបាទ ប
អ
Thank you.